Xin chào tất cả các bạn. Và bây giờ thì trong cái video này tôi sẽ hướng dẫn về cái 3 bước. Sau đó tôi sẽ tổng hợp lại 5 bước để chúng ta thực hành và chúng ta luyện tập nó để chúng ta cài đặt vào tiềm thức của mình. Thì ở bước số 4 để mà chúng ta cài đặt vào cái tiềm thức của mình đó, thì chúng ta suy nghĩ, làm chủ cái suy nghĩ của mình. Có phải là khi mà chúng ta suy nghĩ theo điều mà chúng ta không mong muốn, là chúng ta dùng cái ý thức của mình, nhận thức của mình để chúng ta suy nghĩ và chúng ta cài đặt vô tiềm thức của mình. Thì khi mà chúng ta suy nghĩ tiêu cực thì nó cài đặt vô tiềm thức của chúng ta là tiêu cực, nhưng nếu chúng ta suy nghĩ tích cực thì nó cài đặt vào tiềm thức của chúng ta là tích cực. Nên bây giờ chúng ta hãy list ra một loạt cái danh sách mà suy nghĩ của chúng ta từ trước giờ đó là suy nghĩ tiêu cực, thì sau đó chúng ta chuyển đổi sang đó là cài đặt đó là suy nghĩ tích cực, và chúng ta làm list ra một loạt. Và kể từ thời điểm mà chúng ta bắt đầu học về NLP thì chúng ta hãy chú ý vào trong nội tâm của mình xem là những gì mà chúng ta đang suy nghĩ, đó là đang suy nghĩ theo một hướng tiêu cực hay là hướng tích cực. Nếu như đang là suy nghĩ tiêu cực thì chúng ta cần phải có động tác để chúng ta làm chủ cái suy nghĩ của mình. Ví dụ như khi mà chúng ta đôi lúc là chúng ta đang suy nghĩ tích cực, nhưng đột nhiên có một cái suy nghĩ tiêu cực nó xuất hiện đến, thì làm mà chúng ta nói là cái đấu tranh nhỏ nhỏ thì thường là chúng ta sẽ rất khó, đúng không? Thì cái cách mà trong thời gian đầu tiên để chúng ta ngăn chặn cái dòng suy nghĩ tiêu cực, bởi vì nếu mà chúng ta để miên man mà suy nghĩ thì thường là chúng ta sẽ dẫn tới là tiêu cực. Thì đây là tôi có một cái giải pháp, một cái cách để chúng ta chặn đứng những cái suy nghĩ tiêu cực và để chúng ta cài đặt vô cái suy nghĩ của chúng ta đó là tích cực. Thì đó là cái phương pháp mà chúng ta gọi là ngắt trạng thái về cảm xúc. Ví dụ như khi bắt đầu chúng ta nói là tôi muốn 5 giờ đồng hồ đổ chuông và bắt đầu chúng ta lại ở dậy đi, nhưng lỡ có một cái suy nghĩ tiêu cực đấy, nhưng bây giờ mình có thể ngủ tiếp đi, thì lúc đó thì chúng ta dùng một cách để là ngắt trạng thái cảm xúc đó bằng việc chúng ta đưa tay trái của mình lên và chúng ta đưa tay phải của mình lên và chúng ta đập dậy đi, và bắt đầu chúng ta kích hoạt nó lên, đó là chúng ta đập tay lại và chúng ta ngắt lại và chúng ta lại im mồm và chúng ta kích hoạt lại và chúng ta quay lại và chúng ta bắt đầu làm việc tiếp. Hay là khi bắt đầu chúng ta đặt cái mục tiêu của mình đó là chúng ta muốn kiếm 50.000 đô một tháng và bắt đầu nói 50.000 đô lớn lắm, không tôi muốn phải có cái đó, đó là chúng ta đập lại và chúng ta lại im mồm và tôi cần cái đó là tôi cần có 50.000 đô một tháng. Đó là chúng ta ngắt cái trạng thái tiêu cực đó để chúng ta đập tay vào và chúng ta ngắt cái dòng trạng thái tiêu cực, và sau đó chúng ta chuyển đổi sang cái suy nghĩ đó là suy nghĩ tích cực. Thì đó là cái một cái là chúng ta ngắt ngay trạng thái cái suy nghĩ tiêu cực để chúng ta chuyển đổi sang đó là trạng thái về tích cực. Đây đó là cái về suy nghĩ của chúng ta. Và trong cái suy nghĩ thì chúng ta khi mà bắt đầu dòng những cái suy nghĩ đó thì chúng ta dùng cái biện pháp đó để chúng ta ngắt lại, và chúng ta hãy để ý về cái cách mà chúng ta đang nói chuyện với bản thân mình mỗi ngày để xem chúng ta đang suy nghĩ theo kiểu tích cực hay là tiêu cực. Nếu tiêu cực thì chúng ta ngắt lại để chúng ta chuyển đổi sang tích cực, và theo thời gian nó hình thành một thói quen, và khi đã đó là thói quen thì chúng ta có là đã cài đặt vô tiềm thức của mình, và khi chúng ta cài đặt vô tiềm thức của mình rồi thì chúng ta sẽ có được điều mà chúng ta mong muốn. Và bước kế tiếp số 3 số 3 rồi đây, số 4 đó là chúng ta học cách mà chúng ta cảm nhận cái cuộc sống này. Vì chúng ta cảm nhận cái sự cô đơn nên chúng ta bắt đầu bị tiêu cực, nhưng chúng ta luôn cảm nhận luôn được hạnh phúc, cảm nhận được cái tình yêu thương của tất cả mọi người dành cho mình, và chúng ta cảm nhận cái bầu không khí nó đẹp, cái không khí hít thở, cảm nhận là chúng ta có đầy đủ thì chúng ta sẽ có đầy đủ. Chúng ta cảm nhận rằng là mình đang giàu có thì điều giàu có nó sẽ đến, nhưng nếu mà chúng ta cảm nhận là sự thiếu thốn thì sự thiếu thốn nó sẽ luôn đến với chúng ta. Nên cái đặc biệt đó là chúng ta phải cảm nhận được nó, bởi vì cái tiềm thức nó sẽ nghe được những cái cảm xúc của chúng ta, nó cảm nhận thì nó cái cách mà chúng ta giao tiếp với vô thức đó là bằng cái cảm nhận. Nên chúng ta học cách là cảm nhận cái sự sung sướng, cảm nhận cái sự hạnh phúc nó từng tế bào trong cơ thể của mình, thì lúc đó chúng ta mới nhanh chóng đạt được điều mà chúng ta mong muốn. Ok, và đó là ở cái số 4. Và cái điều số 5 của chúng ta đó chính là trạng thái cơ thể, trạng thái năng lượng, năng lượng đỉnh cao, trạng thái năng lượng đỉnh cao. Có là chúng ta luôn cài đặt của mình ở trạng thái năng lượng nó tốt nhất. Có phải, và người ta nói tâm thì sinh tướng, đúng không? Nhìn tướng là chúng ta biết tâm. Có phải là đó là cái mà ông bà chúng ta nói để lý giải về cái trạng thái này. Ví dụ như khi mà tôi đứng mà tôi kiểu để như thế này thì cái trạng thái này tôi muốn tích cực tôi cũng không thể tích cực được, nhưng nếu mà trạng thái của tôi đứng thẳng như thế này thì bắt đầu tôi sẽ có cái năng lượng nó tốt hơn. Nhưng nếu ví dụ như khi mà tôi đứng nói chuyện mà tay thì chúng ta sẽ thấy là tay tôi luôn để hướng này, nhưng nếu mà tay tôi để như thế này
và tôi nói chuyện như thế này, thì đây là cái trạng thái nó không được tích cực. Trạng thái nó tiêu cực thì bây giờ mình có muốn tích cực nó cũng sẽ rất là khó, bởi vì đây là cái trạng thái nó không tốt. Nhưng khi mà tôi luôn để tay như thế này và tôi luôn hướng về phía trước, đúng không? Thì đó là cái cách mà chúng ta chuyển đổi về trạng thái. Và chúng ta để ý những cái người học sinh kém đó, thì ngồi lúc nào cũng vườn trên bàn, rồi chúng ta ngồi xiên xẹo, thì đó là cái trạng thái nó không được tốt. Nhưng những cái học sinh giỏi thì có phải họ luôn ngồi thẳng và luôn hướng về phía trước, mắt nhìn và bắt đầu tập trung học, và khi mà thầy cô nói gì cũng mắt bắt đầu sáng lên mà wow hay quá, bắt đầu là. Nhưng học sinh yếu thì lúc nào cũng cảm thấy mặt thì ủ rũ, người thì buồn bã, rất là chán đời. Thì đó là cái trạng thái cơ thể. Nên để chúng ta có thành công thì chúng ta muốn tâm trí của chúng ta luôn hướng về điều tốt, chúng ta cài đặt vô tiềm thức của mình đó là tiềm thức tích cực, thì chúng ta cần phải luôn ở trạng thái đó là trạng thái của năng lượng đỉnh cao. Nên mỗi buổi sáng khi mà tôi vừa tỉnh dậy cái, tôi nói tôi luôn luôn hình dung về những điều tích cực, là hình dung là mình sắp đạt được cái mục tiêu của mình, và mình nói về những điều tích cực, đúng không? Và sau đó thì mình say yes một cái, và đó tôi kích hoạt cái năng lượng của mình, và tôi tỉnh dậy với một năng lượng đó là năng lượng đỉnh cao. Và với trạng thái cơ thể đó thì mình mới có thể đạt được những điều mà chúng ta mong muốn, và bắt đầu chúng ta cài đặt vô tiềm thức của mình đó là những cái thông tin tích cực. Bởi vì khi mà chúng ta ở một cái trạng thái tiêu cực thì dù chúng ta muốn tích cực nó cũng rất khó. Nhưng nếu mà chúng ta ở một trạng thái tích cực đó, thì chúng ta muốn suy nghĩ tiêu cực nó cũng rất khó. Ví dụ khi một ai đã đang buồn mà họ ngồi theo một cái trạng thái rất là ủ rũ mà người như thế này đó, thì dù chúng ta có nói như thế nào thì họ vẫn rất là buồn. Nhưng nếu mà họ ở trạng thái đứng thẳng như thế này thì dù họ đang ở buồn, tự nhiên họ cũng cảm thấy vui. Thì bằng cách đó là chúng ta chuyển đổi về trạng thái cơ thể. Nên khi mà trong cuộc sống mà khi chúng ta ngồi làm việc hay khi chúng ta giao tiếp, nếu mà khi mà chúng ta bị rơi vào cảm xúc buồn thì chúng ta hãy thay đổi cái trạng thái cơ thể của mình. Ví dụ như chúng ta ngồi đang khom lưng thì chúng ta ngồi thẳng lưng lên, chúng ta đang đứng rũ vai thế này thì chúng ta đứng thẳng lên, và tay chúng ta giơ thẳng lên. Thì lúc này chúng ta đang làm chủ về trạng thái cơ thể của mình. Và một trong những cái cách để chúng ta có trạng thái năng lượng đỉnh cao tốt thì bằng cách đó là chúng ta luyện tập thể dục thể thao. Bởi vì khi luyện tập thể dục thể thao thì có nghĩa là cơ bắp, khối cơ trên cơ thể chúng ta có, thì nó làm cho cơ của chúng ta, cơ thể của chúng ta nó thẳng và nó có một cái năng lượng nó tốt hơn. Nên bằng việc để chúng ta có năng lượng tốt, chúng ta hãy đi tập thể dục thể thao để chúng ta có một trạng thái năng lượng tốt nhất. Và khi chúng ta có trạng thái năng lượng tốt nhất thì chúng ta truyền vào cái tiềm thức của chúng ta, đó là tiềm thức về tích cực. Và ngay từ thời điểm bây giờ trở về sau, chúng ta hãy luôn chú ý về tư thế của khi mình đứng, khi mình đi. Ví dụ bây giờ mình đi ở chậm thì chúng ta hãy gia tăng tốc độ của chúng ta đi, tăng lên 25%. Khi tốc độ chúng ta đi tăng lên 25% thì bắt đầu suy nghĩ chúng ta sẽ nhanh hơn, chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta tích cực hơn. Nên trong một cái cuộc đi bộ, tôi luôn là người dẫn đầu, tôi cứ đi liên tục, đi rất nhanh. Và khi mình đi nhanh như vậy, bắt đầu tốc độ, cái suy nghĩ của mình nó tốt hơn, nó tích cực hơn, nó nhanh hơn và nó mạnh mẽ hơn. Hay là khi mình nói chuyện động tác, thay vì mình sẽ nói cứ từ từ như thế này, thì bắt đầu tôi sẽ động tác của mình nó sẽ nhanh, nó dứt khoát, nó rõ ràng và nó mạnh mẽ hơn. Thì đó là cái cách mà chúng ta sử dụng về cái tay này, rồi cách mà chúng ta di chuyển cơ thể này, và cái biểu cảm trên khuôn mặt. Ví dụ khi mà chúng ta gặp một ai đó mà cái trạng thái cơ thể đó trên gương mặt của chúng ta nó cứ lúc nào nhăn u tối, thì có phải là cái tiêu cực nó sẽ đến với mình. Nhưng nếu chúng ta bắt đầu ngay từ bây giờ, chúng ta học cách nhìn vô gương mỗi buổi sáng và chúng ta cười mỉm, và khi mà chúng ta đi ra đường, chúng ta luôn để cái mặt của mình nó luôn tươi, nó rạng ngời, và gặp ai chúng ta cũng cười, thì họ thấy rằng là khuôn mặt của mình nó luôn tươi, nó luôn sáng, và người ta cảm thấy mình rất là vui vẻ, rất là thân thiện, rất là gần gũi. Bởi vì đơn giản đó là chúng ta thay đổi về trạng thái cơ thể. Và khi chúng ta thay đổi trạng thái cơ thể thì cảm xúc trong con người chúng ta thay đổi, và cảm xúc trong con người chúng ta thay đổi thì chúng ta bắt đầu truyền xuống tiềm thức của chúng ta, đó là tiềm thức tích cực. Và với tiềm thức tích cực thì cuộc sống của chúng ta sẽ theo một hướng đó là tích cực. Nên để có được cuộc sống nó tốt đẹp hơn, chúng ta hãy chuyển đổi về trạng thái cơ thể của mình, và hãy chú ý về trong quá trình mà chúng ta đứng, chúng ta đi, cái gương mặt, cái biểu cảm, về cái ngôn ngữ cơ thể chúng ta khi mà chúng ta nói chuyện hay là khi chúng ta giao tiếp với mình và với người khác. Và đó là lý do buổi sáng, buổi tối trước khi đi ngủ thì tôi luôn làm cái động tác đó là NLP để giúp cho mình dậy sáng sớm. Thì tôi kết hợp giữa ba cái này với nhau như thế này. Đó, tôi muốn sáng ngày mai tôi dậy vào lúc 4 giờ 30 phút sáng với cơ thể tràn đầy năng lượng và sức sống. Tôi là cơ thể tràn đầy năng lượng và sức sống, và tôi cảm nhận ra, tôi hình dung là sáng ngày mai lúc 5 giờ sáng tôi đã dậy với cơ thể tràn đầy năng lượng và sức sống, và tôi hình dung tôi tỉnh dậy cái, và động tác đầu tiên đó tôi yes đó, và bắt đầu kích hoạt yes. Đó, bắt đầu mình hình dung và mình cảm nhận cái đó,
thì mình kích hoạt đó là trạng thái năng lượng, kèm theo đó là hình dung mình trong đầu. Thì qua đây tôi muốn kể với các bạn một cái câu chuyện về của David Beckham. David Beckham ứng dụng về NLP trong việc luyện tập đá banh và golf. Ví dụ như trong cuốn tiểu sử của David Beckham thì ông ta có đoạn như thế này. Mỗi buổi sáng ông ta đều dành 45 phút để tập luyện sút bóng vào rổ trong tâm trí của mình. Có nghĩa là để sút bóng vào goal, mà David Beckham là một người rất nổi tiếng về việc mà sút phạt, và chúng ta có thể lên trên YouTube chúng ta thấy những cái đoạn mà video của David Beckham sút từ ở ngoài bãi biển, và cái rổ nó ở tít xa mà quay trong màn hình không thấy, nhưng cậu ta đứng từ xa mà sút bóng một cái mà bóng vào đúng cái rổ đó, dù có cái rổ nó rất xa. Bởi vì David Beckham đã có rất nhiều năm luyện tập trong tâm trí. Và trong NLP người ta nói rằng mọi việc trong cuộc đời này đều xảy ra hai lần, một lần ở trong tâm trí và một lần ở ngoài đời thật. Và David Beckham mỗi ngày đều luyện tập 45 phút ở trong tâm trí của mình. Ông ta vẽ ra một cái hình goal ở trong cái tâm trí của mình và hình dung tưởng tượng là cái goal đó, và sau đó cậu ta hình dung là quả bóng nó bay vòng và sút vào goal, và anh ta cứ tập luyện trong tâm trí của mình, và sau đó cái cảm giác là cơ thể của mình đã đá, và anh ta tập luyện lặp đi lặp lại trong tâm trí của mình trong vòng 45 phút, và sau đó David Beckham ra ngoài sút phạt và luôn luôn chính xác. Và đó là cái cách để mà David Beckham trở thành cầu thủ sút phạt nổi tiếng trên thế giới.